Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn một bài mới về 2D Toolpath phần V-bit carving. Để trước khi vào cái phần V-bit carving tool này thì tôi sẽ ôn lại cái bài trước. Bài trước thì chúng ta đi sâu vào cái phần Create Air Collision Toolpath. Bây giờ tôi ôn lại cái bài cũ một chút xíu cho các bạn thấy. Để cái phần mà chúng ta cắt toàn bộ cái phần trong này để cho chữ dây trần challenge là chữ nổi thì chúng ta phải định dạng những cái line này trước, có nghĩa là định dạng những cái line trước để cho khi mà chúng ta cắt ra thì nó không có phạm vô cái kích thước của cái chữ này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ để ý cái đường con chuột nó di chuyển ha. Một này là 1 mm nha. Này, ăn vào trong này. Tiếp tục bạn chọn dây trần challenge. Này mình trần ra ngoài 1 mm. Cái line nó nằm ngoài. Ok, chúng ta chọn cái line ngoài, giữ Shift, rồi chúng ta buông Shift ra, chúng ta sẽ mở Toolpath, vào công cụ này Air Clean Toolpath, độ sâu này tôi cho 6 mm. Chọn mũi 6 ly, mỗi lần ăn là 3 ly. 3 ly thì là thành 2 lần. Và cái định dạng 6 ly là ăn sâu xuống là 6 ly thì mỗi lần mình cho ăn 3 ly. Rồi tính toán. Đó, nó sẽ chừa lại cái chữ cho chúng ta nha. Khi chúng ta cắt thì nếu mà chúng ta chỉ có để một line không thì nó sẽ cái phần chữ nó sẽ không bị, nó có cái sự vấp ra ở ngay cái mép chữ, cho nên ta phải chọn những cái line như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái mũi dao thẳng Create Profile này để cắt vuốt hết bên ngoài cho nó cho nó cái đường chữ nó nét, cạnh chữ nó nét, nó không bị dấu dao. Độ sâu 6 ly.
còn có 1 ly à. Chúng ta đợi cho tốc độ cho maximum nó luôn. Rồi. Như vậy là chúng ta đã ôn lại cái bài cũ, và bây giờ chúng ta muốn xem những cái phần mà chúng ta mới lập trình nó như thế nào. Đó, cái phần chữ nó nổi lên ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào phần chính, phần cái công cụ Create VBit Kevin Tool. Thì đầu tiên chúng ta sẽ chọn chữ, rồi chúng ta sẽ chọn cái công cụ này. Thì ở đây chúng ta sẽ chọn cái mũi V Kevin này. Đó. Bạn muốn chọn cái 32 hay 57 là tùy. Cái 57 này là do mình tự đặt nha. Nó cũng giống như cái phần trước phần mà hướng dẫn mà chọn công cụ á. Các bạn ở đây rồi edit, copy ra trước rồi edit rồi sửa một cái số sửa trên cái phần đó rồi. Ví dụ như tôi làm nhanh cho các bạn thấy này. Copy ra ha. Edit rồi sửa nó ha. Độ sâu tôi để 6. Sau 5 này. Mũi này khỏi chọn nhé. Rồi, ta sẽ đánh như này. Nếu các bạn mà lập trình sai thì các bạn bấm vào đây và các bạn bấm vào Delete Tool là nó sẽ mất. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở xem.
chúng ta cắt cái viền ngoài. Ở bên trong đều mới xem cả hết luôn. Đó, nó sẽ như vậy. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở phần sau.